I will talk about MRI in the time that left. We'll be back here and show some cases or anything you want. Giờ 4:30 rồi ha. MRI, magnetic resonance image. Thì phim MRI nó là viết tắt của chữ Magnetic Resonance Image. As the name says, it works a magnetic field Và nó là một trong cái môi trường từ tính to capture image. để ghi nhận hình ảnh. So it's a machine that emits protons, Và cái máy nó có những cái proton. and by differentiating the density of water of your Và tissues, nó nhận ra được cái gọi là cái độ đặc của nước trong mô. it can show the image for the machine. So it's the only image system that you can see the bone, you can see the muscles, you can see water, you can see disc, ligaments. Đó là cái hình ảnh mà bạn có thể vừa thấy được xương, vừa có thể thấy được mô mềm. So it used protons. It was developed by Lauterbur in 72. Và MRI là một cái kỹ thuật hình ảnh sử dụng cái hình ảnh proton và được giới thiệu vào năm 1972. And you can clearly see these displacements in any place. Và bạn có thể thấy rõ ràng là đĩa khớp nó bị dời chỗ ở cái vị trí nào. For example, in this case here, I have displacement of the disc to the side. Ví dụ như trong ca này là đĩa khớp bị dời sang bên. And in here, we have just to compare anatomy piece here and what you see in the MRI. Thì ở đây là đối chiếu giữa cái hình ảnh thật với lại hình ảnh MRI. Remember when I said to you before that the normal TMJ and with the disc and the biluminar zone, they are in 12 o'clock. Thì các anh chị nhớ là ở một cái khớp khỏe mạnh đó, thì cái giới hạn giữa đĩa khớp và vùng mô sau đĩa là vị trí 12 giờ. And here you can see exactly that division. Thì ở đây là mình thấy là cái chỗ chia đây. This is the disc, Đây là cái đĩa. and here we are with the biluminar zone. Và phía sau là vùng lá kép. You have the lateral pterygoidal insertion, the upper portion here and the lower portion here. Và cái phần này là cơ chân bướm ngoài, có cái phần bám phía trên và phía dưới. The shape of the condyle, Hình dạng của đồi cầu. the meatus. Và cái này là cái lỗ tai. So this is very nice image. So if you have a TMD, this is gold standard exam. Thì đây là một cái chuẩn vàng. The problem is that the doctors who make this, they are medical doctors. They don't understand very well what is TMJ. Okay? Nhưng mà vấn đề là cái người mà sáng chế ra cái kỹ thuật này á, là bác sĩ bên y và họ không có biết về khớp thái dương hàm. I usually request to the service to give me a CD-ROM of the image of the patient, so you can yourself move in the computer to find the best picture that describes the problem. Và tôi thường là yêu cầu cái người chụp cho tôi cái đĩa CD-ROM để mình có thể mình muốn chọn cái góc nào mình nhìn để mình thấy được kỹ cái vấn đề. And you can select, because when they print, they select by themselves. So sometimes they take it too inside or too outside. You cannot see anything. If you see the brain, it's too inside. Thì cái người kỹ thuật viên mà in những cái hình ảnh này ra, có nhiều khi họ chọn đại hai cái phía ngoài, hai cái phía trong,
Và nếu mà mình thấy hình ảnh của cái não có nghĩa là nó quá vô trong. So it's, if you wait from the service to print for you the best position, Nếu mà mình chờ cái bên chụp phim mà họ cho mình cái gọi là cái sometimes phục vụ good. tốt nhất, nhiều khi cũng có khi được khi không. On this coronal view, you can also see here the disc, the roof of the fossa, and the condyle here. Thì ở đây là nhìn từ phía trước, thì mình sẽ thấy là đĩa khớp rồi cầu với lại cái phần hõm khớp. You can see that this is a very, very useful tool. So this is the color that you're going to see. This is exactly the colors. Đây chính xác là cái màu sắc mà mình thấy. So you can usually see the muscles, you can see the disc, you can see ligament, you can see glenoid, you can see the laminar zone, okay, and Ở the đây shape of mình the có condyle. thể thấy được là đồi cầu, là đĩa khớp, là vùng lá kép, là chỗ bám của các cơ cũng như là hõm khớp. Very nice. So glenoid fossa, I don't want to stay here too long because you guys know this. So let's jump that. Here we are. So here we have the glenoid in pink. Thì ở đây là mình có cái hõm khớp là được tô hồng, Here we have the eminence, từ lồi khớp, the disc, đĩa khớp and the condyle. và lồi cầu. Normal disc position, as I told you before, 12 o'clock. Vị trí đĩa bình thường ở vị trí 12 giờ. Okay, so the disc here is absolutely perfect. Thì cái đĩa này là nó hoàn hảo. And here's the laminar zone. Ở đây là vùng lá kép. Clear? Dạ, rõ mà. Cannot be more clear than this. Không thể nào rõ hơn như vậy được. Okay? Normal position again, 12 o'clock. Vị trí 12 giờ bình thường. I put the clock here so you cannot never forget. Thì để cái đồng hồ vô nên không bao giờ mình quên được. 12 o'clock. 12 giờ. In here, now we have 11 o'clock. Bây giờ mình có 11 giờ. So the disc is already forward. Đĩa khớp đã ra trước. So if the patient's losing the disc or not, I don't know. This is, we need three positions. Bite close, medium aperture, and maximum aperture. Okay? Maximum open. Thì mình có thủng hay không thì mình không biết. Nên là mình cần ba cái vị trí là há nặng, rồi há vừa và há tối đa. And here, you can see there is a little space between the condyle and the disc. Và ở đây nó có một khoảng nhỏ giữa đồi cầu và đĩa khớp. And this is very wide because there's a synovial liquid. Thì cái khoảng này nó rất là rộng bởi vì có dịch khớp. So this image is very interesting to understand. Cái hình ảnh này nó rất là thú vị để chúng ta có thể hiểu. This is normal into a certain limit. Thì cái này nó bình thường ở một cái mức nào đó thôi. If the patient is capable to move the condyle, catch the disc, continue, get back and don't lose the disc, okay. Nếu mà bệnh nhân có thể đưa cái lồi cầu bắt lấy cái đĩa khớp và cả hai cùng dịch chuyển ra phía sau thì không sao. But this little distance between disc and condyle, when I make condylography, Thì cái khoảng cách mà nếu mà mình thấy giữa cái lồi cầu và cái đĩa khớp này nó to, instead of have a curve, thay vì là nó cái đường cong, the condyle moves forward, thì trên cái lồi cầu đồ á, là thay vì nó cong thì nó thẳng ra trước grab the disc and descend. và nó bắt lấy cái đĩa và đi xuống. Millimetric.
thì tính bằng mm á. But when you trace the condylography, the machine can feel this little movement. Và cái này nó rất là tinh tế, nhưng mà mình ghi lồi cầu đồ là cái máy nó vẫn cảm nhận được và nó ghi được hình ảnh này. So I can know that we have separation between condyle and the disc. Nên là tôi biết là có một cái giai đoạn lồi cầu và đĩa khớp tách ra. So the machine is very sensitive to get tenths of millimeter. Cái máy này nó rất là nhạy và nó có thể ghi được cái giá trị là phần 10 mm. And you can see here the bilaminar zone a little bit thicker. Thì ở đây cái vùng này nó hơi dày hơn. Again, normal. Bình thường. I put many different pictures. Tôi cho rất là nhiều hình ảnh ở đây. And now, if you go to 10 o'clock, problem. Bây giờ là 10 giờ là có vấn đề đấy. Because the disc is already in front. Bởi vì đĩa khớp đã ra trước. Completely, almost completely in front. I have just the posterior band of the disc touching the condyle. Chỉ có một chút có cái phía sau của đĩa là nó đụng lồi cầu thôi. Sometimes the patient do not have click, sometimes. Nhiều khi bệnh nhân cũng không có tiếng click, But the patient makes this movement. mà bệnh nhân làm cái vận động này. So you see a zigzag, very Thấy short, cái khoảng zigzag ngắn, very short. rất ngắn, Because the disc is already in front. và cái đĩa khớp là nó đã So bị in ra order trước. to condyle, to jump the disc, catch and move, Để lồi cầu nó có thể nhảy qua được cái đĩa khớp, bắt lấy đĩa khớp và đi ra little trước, jump thì nó có một cái bước nhảy to go. để đi. And we have something like this. Và hình ảnh này, And when the patients move back, the disc is in front. khi mà cái bệnh nhân lui về phía sau thì cái So- đĩa khớp lên phía trước. What happened here is that when the patient start to move, catch the disc, move, go forward. When the patient gets back, lose the disc again. Có nghĩa là khi mà cái lồi cầu nó đi ra trước á, thì nó mới bắt được cái đĩa khớp và cả hai cùng đi ra trước. Nhưng mà khi lồi cầu nó về vị trí nghỉ á, thì nó lại mất kết nối với đĩa khớp. And what you expect to feel in the muscle palpation in the lateral temporal pterygoid scale. Thì khi mình khám cơ ở cơ chân bướm ngoài á, thì chúng ta nghĩ là mình sẽ khám nhận biết được gì? Pain, Pain, đau. being stretched. And the complete disc dislocation, like you can see here, Và cái này là dời đĩa hoàn toàn. the disc is already super forward. Và cái đĩa khớp này á, nó đã bị gập. Certain situations like this, the patient is not capable to open the bite, open the mouth. Đĩa khớp nó bẻ cong, và trong một số trường hợp thì bệnh nhân không thể há miệng, And we have what we call closed lock joint. thì gọi là khóa khớp. So patient cannot open, Bệnh nhân không thể há, maximum few millimeters of opening. chỉ được tối đa là một vài mm thôi. And the patient feels very bad pain. Bệnh nhân thấy đau rất là nhiều. And sometimes, some patients can make some weird movement like, it goes. Và nhiều khi bệnh nhân làm những cái chuyển động nó rất là lạ. Some patients cannot open. Một số bệnh nhân không thể há được. Or, in this case, the patient gonna open, push the disc bend, Hoặc là trong trường hợp này bệnh nhân sẽ há, đẩy đĩa khớp và and đĩa you khớp hear nó bị cong super loud click. ra một cái tiếng kêu rất là to. And the patient can go. Thì sau đó mới mở ra được. No reduction, exactly what I say. So patient try to open, but the disc bend and impede the condyle to move forward.
Thì ở đây là cái lồi cầu nó muốn đi ra phía trước, bệnh nhân muốn há nhưng mà đĩa khớp này bị bẻ cong và nó chặn ở đó, lồi cầu không đi được. You can see the disc here bent. Mình thấy là đĩa khớp bị uốn cong. So you see, this patient cannot open. Bệnh nhân không thể há miệng. This is a sequence of MRIs Đây là cái trình tự trên chụp MRI from closing to opening and getting back. từ đóng rồi tới há miệng rồi quay về vị trí đóng. Patient cannot move. You move a little bit, but the disc staying from doesn't go. Có nghĩa là bệnh nhân muốn há nhưng mà cái đĩa đó nó vướng nên là nó không thể nào để cho há to được. So sometimes you see a short rotation. Mình thấy là có một cái sự xoay ngắn. Imagine you ask the patient, please make me mid-occlusion right. You have the disc here. What happened to this side? Thì nhiều khi là mình yêu cầu bệnh nhân là đưa cái lồi cầu qua một bên, medial occlusion. Yeah. The disc is displaced in the right condyle. Say, please make mid-occlusion right. Thì cái đĩa khớp nó bị dời qua một bên và mình yêu cầu bệnh nhân là medial occlusion right, có nghĩa là đưa hàm qua trái. This condyle maximum can do is a little rotation and sometimes goes back. Và cái lồi cầu á, nó chỉ có xoay được chút xíu, có nhiều khi là nó tuột ra sau. And the other side, it tends to rotate but doesn't move. It goes back. Và cái bên kia nó cũng xoay nhưng mà nó không di chuyển được nên nó đi ra phía sau. Because this side is stop it. Bởi vì cái bên phải nó bị chặn lại. And here I start to have arthrosis because now it's bone to bone because the disc is not there. Và bây giờ là nó bị gọi là xơ hóa xương bởi vì cái nền xương nó chà sát, nó ma sát lên cái diện xương. And you can see the first signals of arthrosis here. It's bone loss. Và có những cái dấu hiệu là bị mất xương ở trên đầu lồi cầu. So a very chronic disc displacement happens what? Cái đây là một cái hiện tượng là dời đĩa khớp mãn tính. Years and years and years the patient don't have the disc anymore, so the disc disappear already. Từ năm này qua năm nọ thì cái đĩa khớp nó không còn nữa. And what happened is, if you treat this patient and you increase the vertical dimension, khi mà bạn điều trị những cái bệnh nhân này và bạn nâng kích thước dọc, the system will deposit certain cartilage here. và nó sẽ có một số những cái sụn ở đây. On the space that you create. Thì nó sẽ có cái sụn lắng động ở ngay cái khoảng của đĩa khớp. It will form what we call pseudo disc. Và nó sẽ tạo một cái dạng người ta gọi là đĩa giả. It's not the disc. Nó không phải là đĩa Because khớp. I don't have the muscle ligation, I don't have ligaments. It's some cartilage in between. Bởi vì nó không có dây chằng bám, nó không có cơ. To make this movement better. Nhưng mà nó sẽ làm cho cái chuyển động của khớp tốt hơn. So, Professor Eva Pieslinger from Austria, she has a very interesting case published about the pseudodisc formation. Thì một cái bác sĩ ở bên Úc thì có một cái ca rất là hay và bà đã đăng báo đã có cái tình trạng đĩa giả này. And sometimes the condyle goes too up and forward that the disc dislocates posterior. Nhiều khi là cái lồi cầu nó đi quá lên trên và ra trước nên cái đĩa khớp nó bị đẩy ra phía sau. It's a little bit more difficult to see. Cái này ít thấy, But possible. nhưng mà cũng có thể có. On coronal view, okay, this is the anatomy. Thì nhìn từ phía trước tới thì đây là cái hình dạng, cái giải phẫu. If you want to see carotid, if you want to see maxillary veins. Có thấy được những cái động mạch ở hàm trên.
Here we have the bao disc. khớp, đĩa khớp. Okay, here we have the disc. On top here, and I can see here the capsula and the Còn mình có capsula. thể thấy bao khớp So it's like a Vietnamese hat. giống như là cái nón lá của người Việt. And when the disc displays medially, you see this. Và khi cái đĩa khớp lệch vào phía trong, When the disc displays laterally, đây là đĩa khớp lệch ngoài. usually when you have a lateral displacement disc in this side, the other side you have medial. You have what? Medial. Medial. Thì khi mà một cái bên lệch trong thì cái bên kia thường bị lệch ngoài, ngược lại. That's it. Hết rồi. Còn phần ấy nữa thầy cô, còn nhiều slide lắm cô. Mấy cái luyện tập bên này cái chuẩn I put the picture of the wire toàn diện này. that I told him to do. Đây là cái hình dây mà thầy muốn mình vẽ. Because I'm a very nice guy. Bởi vì thầy là người tốt. From the top, Ở trên, nhìn từ trên xuống. RP. Đưa tọt vào. Please, they want to explain more about RP, reference position. Đây, cho nó toàn diện này, hay lắm này. Đây này, chỗ này này, chỗ này. How to get? Yeah. Bắt đầu rồi. first thing to Đây do, này, đây này. Đây là diễn về vị trí RP theo câu hỏi của bác sĩ. put cotton rollets on bicuspid area and bless the patient to